Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Nối tiếp series review các nhân vật trong mục thần ký. Hôm nay, hãy cùng mình tìm hiểu về thánh nữ Tư Vân Hương các bạn nhé. Đây là một nhân vật hết sức thú vị, chắc chắn ai không xem sẽ phải hối hận đấy. Tư Vân Hương xuất thân từ Tư gia, một trong những đại gia tộc trực thuộc Thiên Ma giáo, chuyên quản lý toàn bộ tài chính và vật tư của giáo. Từ xưa đến nay, phần lớn các thánh nữ của Thiên Ma giáo đều bước ra từ gia tộc này. Bề ngoài, nàng chính như một thiếu nữ ngây thơ, dịu dàng, nhưng đừng để vẻ mỏng manh ấy đánh lừa. Bất cứ ai dám xem thường thánh nữ Tư Vân Hương đều phải trả giá đắt, kể cả giáo chủ Tần Mục. Lần đầu tiên, Tần Mục gặp nàng là trong kỳ thi tuyển vào Thái học viện. Khi ấy, Mục Tặc còn ngỡ ngàng rằng chính là Tư bà cải trang, bởi tính cách của hai người rất giống nhau, đều giỏi đóng vai ngây thơ vô hại. Sau này hắn mới biết Tư Vân Hương là cháu họ của Tư bà, nàng gọi bà bằng cô. Về tư chất, nàng không thể sánh ngang với những thiên tài nghịch thiên như Tần Mục, Hư Sinh Hoa hay Lam Ngự Điền, nhưng vẫn thuộc hàng xuất chúng, sánh ngang với các truyền nhân của đạo môn hay Phật môn. Nhờ bản lĩnh của mình, Tư Vân Hương đã lọt vào top 10 sĩ tử và được thu nhận vào Thái học viện. Sau này, khi đạo môn và đại nuôi âm tự kéo đến gây sự, chính nàng là người đánh bại Phật tử, bảo vệ Thái học viện. Thiếu niên tổ sư từng nói, nếu ông gặp Tư Vân Hương trước Tần Mục, hẳn ông sẽ chọn nàng làm thiếu giáo chủ. Nhưng duyên gặp gỡ đã an bài, ông gặp Tần Mục trước. Về sau, khi chứng kiến thiên tư nổi bật của Tư Vân Hương, ông liền đưa nàng vào Thái học viện, ngầm để hai người tranh tài. Dẫu vậy, sau khi cân nhắc tài năng và chí hướng, tổ sư vẫn quyết định chọn Tần Mục làm giáo chủ, còn Tư Vân Hương giữ vị trí thánh nữ, phụ tá đắc lực cho giáo chủ trong mọi việc của giáo. Có thể nói, Tư Vân Hương từ nhỏ đã vô cùng ngưỡng mộ cô Tư Ấu U, nhất là sự kiện chấn động năm xưa, thánh nữ đích thân sát hại giáo chủ. Trong lòng nàng, Tư bà chính là hình mẫu lý tưởng để noi theo. Nàng cũng từng nuôi mộng có một ngày chính tay mình sẽ lấy mạng Mục Tặc, rồi đường hoàng ngồi lên ngôi giáo chủ. Thế nhưng theo thời gian, Tư Vân Hương dần nhận ra mình hoàn toàn không phải đối thủ của hắn. Bởi vậy, mỗi lần Tần Mục ra ngoài làm việc, nàng lại không kìm được mà thầm tưởng tượng cảnh hắn gặp tai nạn, bỏ mạng nơi đất khách. Khi ấy, nàng sẽ được quần hùng tôn lên làm giáo chủ. Quả thật, chỉ nghĩ thôi cũng đã là một giấc mộng đẹp. Nhưng mộng đẹp lại khó thành, mỗi lần Tần giáo chủ từ chốn hiểm nguy trở về, Hương thánh nữ lại được một phen tiêu nghỉu. Trong một lần ra ngoài lịch luyện cùng Tần Mục và Linh Dục Tú, trên đường đi, cả ba lại bất ngờ đụng phải sự truy sát của Long Kiều Nam, thiếu chủ Ngự Long môn. Thực lực không bằng đối phương, ba người nhanh chóng bị bắt. Tuy vậy, Tần Mục đã dùng mưu kế thoát khỏi sự khống chế của Long Kiều Nam, rồi cùng hai nàng chạy về phía Đông Hải, ẩn náu nơi một đảo hoang nhỏ. Tại đây, họ phát hiện tàn tích của thời đại Xích Minh đã tồn tại kiên cố hơn 4 vạn năm, nhưng chỉ qua vài trò nghịch dại của Tần Mục, toàn bộ di tích sừng sững ấy liền hóa cho bụi. Lúc bấy giờ, Tư Vân Hương không khỏi tán thưởng danh hiệu Tần phá hoại, quả danh xứng với thực. Trong thời gian trên đảo, Tần Mục vận dụng kỹ thuật rèn học được từ ông Câm, chế tạo cho hai nàng bản mệnh linh binh. Linh Dục Tú có được một thanh chùy Cửu Long uy mãnh, còn Tư Vân Hương nhận một sợi tơ mảnh khảnh nhưng biến hóa khôn lường. Sợi tơ mảnh như sợi tóc, dưới sự điều khiển tinh vi của Tư Vân Hương lại hòa quyện hoàn mỹ cùng kiếm pháp, biến hóa vô cùng ảo diệu. Thế công của nàng dồn dập như bão táp, mỗi chiêu đều nhắm thẳng vào yếu huyệt, khiến Long Kiều Nam dù hơn hẳn một cảnh giới, vẫn chỉ có thể vất vả chống đỡ mà khó lòng phản kích. Cùng lúc đó, Linh Dục Tú vung chùy Cửu Long, từng nhát như sấm giáng, uy mạnh áp bức. Chỉ trong khoảnh khắc, thiếu chủ Ngự Long môn đã lãnh trọn một kiếm của Tư Vân Hương, rồi lập tức bị Linh Dục Tú giáng thêm một chùy trời giáng, thế công liên hoàn không kẽ hở. Hai nữ nhân hợp lực đánh bại Long Kiều Nam, nếu không nhờ vào công pháp thần kỳ, e rằng thiếu chủ Ngự Long môn đã bỏ mạng dưới đảo hoang. Ngày hôm sau, đạo chủ tìm đến, lấy thân phận ngang hàng mà thương nghị với Tần Mục, mong Thiên Ma giáo rút lại sự ủng hộ đối với Duyên Khang. Tần Mục từ chối, không còn cách nào khác, đạo chủ đành dẫn Long Kiều Nam rời đi. Vậy là Tần Mục cùng hai nàng ở lại đảo thêm 2 ngày, cho đến khi thuyền của Thiên Ma giáo tìm đến, đón họ trở về. Thời gian trôi đi, những nỗ lực và hành động của Tần Mục dần khiến Tư Vân Hương không thể không thừa nhận giá trị của hắn. Dù bề ngoài vẫn tỏ vẻ thản nhiên, lạnh nhạt, nhưng sâu trong lòng nàng đã âm thầm chấp nhận vị giáo chủ chuyên gia phá hoại. Không chỉ vậy, nàng còn đôi lần bộc lộ sự ghen tuông ra mặt với Linh Dục Tú. Hai người từng nhiều lần tuốt binh khí, lao vào giao đấu, miệng không quên hô lớn, sớm đã nhìn ngươi không vừa mắt. Câu cửa miệng mà ai cũng biết chỉ là cái cớ che đậy cho mối quan hệ rắc rối giữa ba người. Về thiên phú tu luyện, Tư Vân Hương chỉ được xếp vào hàng cấp bậc giáo chủ, ngang tầm với những nhân vật như đạo chủ hay Như Lai. Nàng không thể sánh với những kỳ tài như Hư Sinh Hoa, Lam Ngự Điền, những người đạt tới cảnh giới thiên tôn, đủ sức khai sáng cả một hệ thống tu luyện mới. Thế nhưng, sở trường đỉnh cao nhất của Tư Vân Hương, thậm chí nhìn khắp cả vũ trụ kỷ thứ 17 cũng khó ai sánh kịp, chính là làm kinh tế. Nàng tinh thông buôn bán, rồi bày mưu thương vụ, đến mức ngay cả Tần Mục cũng không ít phải ngậm ngùi chịu thiệt dưới những chiêu trò khéo léo của nàng. Điển hình như lần Hương thánh nữ vét sạch túi tiền của Tần giáo chủ để luyện riêng cho hắn một kiếm hoàn chứa tới 8.000 thanh kiếm. Kết quả, Tần giáo chủ suýt nữa thì bị chính đống kiếm ấy đè bẹp, trở thành minh chứng sống cho câu nói lợi nhuận của Hương thánh nữ luôn đi kèm nguy cơ cho người khác. Không những thế, ngay cả hoàng đế cũng từng là nạn nhân của Hương thánh nữ. Nàng khéo léo bày kế, lừa cho hoàng đế dốc sạch quốc khố để chế tạo thần khí, đến mức cả hoàng cung phải húp cháo cầm hơi qua ngày. Ngài hoàng đế đường đường chí tôn thiên hạ, còn suýt phải đem cả hoàng bào ra cầm cố để ăn cơm tiệm.
Kết cục, trong cơn khốn đốn ấy, Hoàng đế lại bị Tần giáo chủ mồi chài một phen, thành ra phải gia nhập Thiên Ma giáo. Khi Thiên Đình giáng tay kiếp, Xuyên Khang đế và Quốc sư bị lưu đày, Linh Dục Tú kế vị, trở thành nữ đế. Lúc ấy, Tần Mục buộc phải giúp hồn phách, trả lại thân xác cho Tần Phượng Thanh. Xuyên Khang rơi vào vòng kìm kẹp, chịu hàng loạt điều lệ hà khắc từ Thiên Đình. Trong đó, đòn đánh nặng nề nhất chính là vào kinh tế. Xuyên Khang bị cấm lưu hành tiền tệ riêng, buộc phải dùng tiền do Thiên Đình phát hành. Thế nhưng, Hương Thành Nữ đã biến tình thế ấy thành cơ hội. Bằng tài kinh doanh siêu việt, nàng khéo léo hợp tác với Thiên Đình và các chư thiên, lấy kỹ nghệ rèn đúc, chế tạo phương tiện và dụng cụ làm mũi nhọn kinh tế, lèo lái con thuyền Duyên Khang vừa sóng gió. Không dừng lại ở đó, nàng còn cho xây dựng cầu dịch chuyển, công trình độc quyền của Duyên Khang, cho phép dịch chuyển tức thời tới những nơi xa xôi, bất cứ ai muốn qua đều phải nộp phí. Dưới bàn tay điều phối của nàng, cùng sự hỗ trợ đắc lực của kế toán Hồ Linh Nhi, Duyên Khang dần thâu tóm nền kinh tế, lũng đoạn thị trường toàn vũ trụ. Dòng tiền vốn chảy vào Thiên Đình, nay âm thầm chuyển hướng, nghiêng hẳn về phía Duyên Khang. Khi các thần quan phụ trách giao thương giữa các chư thiên phát giác, ngân khố Thiên Đình đã cạn sạch, mọi nguồn tài nguyên bị Duyên Khang khống chế. Đến mức ngay cả Thiên Đình muốn sử dụng vật tư cũng phải thông qua Duyên Khang làm trung gian. Thế cục lúc ấy vô cùng bất ổn, như lửa âm ỉ chờ ngày bùng cháy. Sau nhiều lần chịu thiệt thòi dưới tay Tần Mục, thập thiên tôn của Thiên Đình cuối cùng cũng mất hết kiên nhẫn, quyết định huy động đại quân, mưu toan hủy diệt Duyên Khang. Nhưng khi nhìn lại, ngân khố Thiên Đình đã trống rỗng, mọi tài nguyên đều cạn kiệt, ngay cả việc chế tạo vũ khí cũng trở thành gánh nặng. Hơn 200 năm sống dựa vào nguồn cung từ Duyên Khang, giờ đây Thiên Đình đã trở nên lạc hậu cả về kỹ thuật lẫn sản xuất. Trái lại, Duyên Khang dưới sự lãnh đạo của nữ đế Duyên Tú, cùng sự thao lược kinh tế của Tư Vân Hương và Hồ Linh Nhi đã đạt tới thời kỳ hưng thịnh chưa từng có. Tài nguyên dồi dào, kỹ nghệ vượt trội lại được người Câm, đệ nhất thợ rèn của thời đại, cùng các thần nhân dưới trướng Bạch Hổ Đế trợ giúp chế tạo. Họ âm thầm rèn luyện vô số binh khí cường đại, chờ ngày quyết chiến. Khi đại quân Thiên Đình tiến đến cổng dịch chuyển, bất ngờ liên kết bị Duyên Khang cắt đứt. Muốn tới nguyên giới, nơi Duyên Khang tọa lạc, bọn họ phải mất hơn 10 năm hành quân đường bộ. Chỉ đến lúc ấy, Thiên Đình mới bàng hoàng nhận ra bọn họ đã quá xem thường những phàm nhân nhỏ bé này. Những vũ khí của Duyên Khang khi ấy, từ tháp kiếm ngút trời, thần binh tứ đế khống chế thiên tai, đến những chiến thuyền Thái Âm, Thái Dương kéo theo cả mặt trăng, mặt trời khổng lồ lướt qua chiến trường. Từ những khẩu pháo xạ nhật bắn dụng cả thần linh, chiến thuyền khổng lồ, chiến gia cực đại, cho tới thần khí lục đạo thiên luân khổng lồ vươn cao tận mây xanh, xoay chuyển cả luân hồi, tất thảy đều là thành quả của kỹ nghệ rèn đúc thượng thừa. Nhưng kỹ nghệ thôi chưa đủ, chính nền kinh tế vững mạnh, nguồn tài nguyên dồi dào mới là gốc rễ khiến những kỳ chân ấy ra đời. Trong vô số bàn tay góp sức, dấu ấn của Tư Vân Hương là không thể phai mờ. Nàng không chọn con đường của các cường giả, không khắc lạc ấn nơi hư không để bản thân vĩnh hằng bất diệt. Thay vào đó, nàng dùng một cách khác, âm thầm nhưng bền bỉ, đưa bản thân lên một đỉnh cao hiếm ai chạm tới. Sau này, cho dù trong hư không có vô số đạo thụ cành lá rực trời, vô số đạo hoa tỏa hương, vô số đạo quả trói lọi, thì ngàn đời sau, muôn dân vẫn được hưởng thành quả cải cách kinh tế của Tư Vân Hương, điều mà ngay cả chủ nhân của những đạo thụ, đạo hoa, đạo quả kia cũng chưa từng làm được. Có thể nói, nếu Tư Vân Hương trở thành giáo chủ, nàng hoàn toàn có thể làm được điều mà khắc sâu trong giáo lý của Thiên Ma giáo, đem đạo của thánh nhân phổ truyền cho muôn dân, để ai ai cũng được hưởng lợi. Bởi lẽ, chính bản thân nàng từ lâu đã và đang tạo phúc cho thế gian. Như vậy, trên đây là một số thông tin về thánh nữ Tư Vân Hương mà mình tổng hợp được. Chắc chắn nhân vật này còn rất nhiều điều thú vị để khai thác. Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.